Chào xin mọi người, mình là Minh và mình là một trong 9 bạn được nhận học bổng 100% trong kỳ tuyển sinh sớm vừa rồi của Vin University. Video này sẽ nói về quá trình mình apply Vin Uni và một số footage trong chuyến đi Hà Nội vừa qua của mình. Mong rằng các bạn sẽ học được điều gì đó mới mẻ. Vin Uni là một trong những đại học top đầu Việt Nam với cơ sở vật chất cực kỳ hiện đại, được đầu tư rất kỹ lưỡng. Trong phần chuẩn bị phỏng vấn, mình có nhắc đến một số labs tiêu biểu như là VinUni Illinois Smart Health Center và bày tỏ mong muốn được mở rộng tri thức trong nhiều lĩnh vực khác nhau, với y tế là một ví dụ tiêu biểu. Mình nhấn mạnh sự liên kết chặt chẽ giữa healthcare và sự phát triển của công nghệ đang hình thành một cách rõ ràng hơn. Là một đứa rất hay chơi bóng rổ, mình yêu VinUni Sport Complex ngay từ cái nhìn đầu tiên. Viễn cảnh về một tương lai được chơi trong indoor court là mình rất vui và hứng thú. Ngoài ra, hồ bơi cũng rất xịn sò và hứa hẹn một tương lai mình có thể giảm cân. Câu hỏi của em đặt ra cho các thầy là theo những cái chỉ thị của bác Tô Lâm trong những ngày gần đây thì sẽ tập trung vào đầu tư phát triển các ngành công nghệ thông tin và đầu tư VinUni trở thành một trong những đại học top đầu thế giới. Thì em có câu hỏi là cái hướng phát triển của VinUni trong những năm tới sẽ như thế nào? Thì là VinUni được ra một cái nhiệm vụ rất là quan trọng, đấy là kể đến 2030 sẽ được trở thành một trường top 100 thế giới. Rất là quyết liệt, là Vingroup sẽ quyết liệt và đầu tư cho rất là nhiều. VinUni nhận được sự đầu tư từ tập đoàn Vingroup với mục tiêu trở thành một trong những đại học top đầu thế giới được đặt ra bởi các lãnh đạo Việt Nam. Mình rất ấn tượng với bài phỏng vấn của giáo sư Dương Nguyên Vũ, viện trưởng danh dự của Viện Kỹ thuật Khoa học Máy tính. Việc được học tập và nghiên cứu dưới sự hướng dẫn của những giáo viên tài năng như giáo sư Dương Nguyên Vũ sẽ là một cơ hội không thể tốt hơn để mình phát triển bản thân trong suốt 4 năm tới tại VinUni. Mình sẽ cố gắng để tận dụng cơ hội và tạo nên những dấu ấn cá nhân trong những bước chuyển mình của Vin University. Và mình tin vào một tương lai với VinUni về sứ mệnh của VinUni, và mình mong rằng sự lựa chọn trở thành một VinUnian sẽ là một sự lựa chọn đúng đắn. Mình là học sinh chuyên tin niên khóa 2022-2025 của trường Trung học phổ thông chuyên Quốc học Huế. Ngoài ra, mình còn là thành viên đội tuyển tỉnh tham dự kỳ thi học sinh giỏi cấp quốc gia 2 năm liên tiếp 2024 và 2025, giành được 2 giải nhì cấp quốc gia môn tin học. Tham dự học sinh giỏi quốc gia là cơ hội để mình trau dồi kiến thức về cấu trúc dữ liệu, các thuật toán quen thuộc, đặc biệt là với khối khoa học máy tính. Trong 2 năm gần đây, mình là phó tổng biên tập tạp chí thường niên do Hội Tin học Việt Nam VNOI tổ chức. Đây là hoạt động ngoại khóa quan trọng, có liên quan trực tiếp đến chuyên ngành, do đó mình được hỏi rất nhiều khi phỏng vấn. Mình có tham gia một số hoạt động ngoại khóa nhỏ. Mình có đam mê với thể thao, là thành viên đội bóng rổ trường Trung học phổ thông chuyên Quốc học Huế. Mình học tiếng Anh khá ổn áp, lấy được 8.0 IELTS vào tháng 4 năm ngoái. Check out viết cũ của mình ở trên này nè. Unrelated, but I just got DEF B1 and I'm really proud of it. For your context, DEF B1 is a certificate of French. Sau khi thi học sinh giỏi quốc gia, mình nhận ra rằng mình sẽ tạch vòng 2 và dừng cuộc chơi lập trình thi đấu tại đây. Do đó mình bắt đầu rải đơn ở các trường đại học nổi tiếng và VinUni là sự lựa chọn của mình ở Việt Nam. Mình lựa chọn 2 ngành đều thuộc The College of Engineering and Computer Science là Computer Science và Data Science. Nhờ việc nộp đơn CUHK, The Chinese University of Hong Kong từ trước, mình có bản dịch của tất cả các certificate cần thiết. Do đó việc bổ sung thông tin sẽ dễ dàng hơn rất nhiều. Việc có bản dịch được công chứng cũng rất là thuận lợi, vì đôi lúc mình không biết tên của các tiếng Anh của các loại giải sẽ dịch như thế nào. Giải thưởng học thuật cần được lựa chọn một cách cẩn thận. 4 trên 5 slot mình dành cho các giải liên quan tới học thuật, và slot còn lại dành cho học sinh giỏi tỉnh môn tiếng Anh. Và mình cũng không biết tại sao mình lựa chọn cái đó, bởi vì chắc nó nhìn ngầu hơn huy chương đồng Dương Hải Bắc Bộ mình có được, do mình quá già. Các hoạt động ngoại khóa thì nên được chuẩn bị trước. Mình may mắn được sự hỗ trợ của các thầy cô ở trường mình, nên không quá chật vật trong việc xin các xác nhận đã tham dự. Shout out to Sam Nguyen for his astounding question that he asked me 2 years ago. Bài luận của mình xoay quanh câu hỏi: tin học là môn khoa học tự nhiên hay khoa học xã hội? Câu hỏi ấy đã làm khó mình trong buổi phỏng vấn ấy, và đến bây giờ vẫn thế. Do đó, bài luận của mình tập trung vào hành trình giải đáp câu hỏi đấy. Hello mọi người, và đây là workshop cách mình viết luận văn VinUni. Đầu tiên thì đối với mình, tìm ra ý tưởng là bước quan trọng nhất cho một bài luận văn hay. Hiện nay có rất là nhiều tools mà các bạn có thể sử dụng để trau chuốt câu từ, tìm ra được những từ vựng hay và những cấu trúc siêu ngầu lòi. Cấu trúc ấy, những từ vựng ấy không còn quá quan trọng nữa.
Cái thứ quan trọng giờ đây sẽ là sự sáng tạo của bạn, cách bạn thể hiện authenticity của mình, và đó là một điều rất cần thiết. Đây là một quote mà mình rất thích và do chính mình nghĩ ra. Vậy thì mình cần phải viết luận văn như thế nào? Đề luận viên uni đã giữ nguyên trong suốt nhiều năm, do đó có rất là nhiều source mà bạn có thể tham khảo để biết được cái cấu trúc mà mình cần viết. Các anh chị đi trước đã trình bày cái ý tưởng của mình như thế nào. Mình khá recommend series này của anh Duy Nguyễn ở trên Hội học bình thường với thành công. Thì anh viết rất là đầy đủ và giúp mình hiểu rõ hơn về cái mục tiêu mà essay hướng tới. Mình học rõ bộ khung từ cái post này. Ngoài ra, bài video hướng dẫn phân tích của các anh chị viên uni đi trước cũng cực kỳ quan trọng. Thì nếu không có những video ấy thì mình sẽ không biết được một số thứ mà mình cần phân tích. Video phân tích những góc nhìn cực kỳ sâu sắc, các bạn nên check out. Bài luận sẽ là lời quảng bá cho bản thân, lời tự mình quảng cáo. Thì mình sẽ cần phải viết về mình là ai, mình làm gì, đã làm gì và mình sẽ làm gì. Ngoài ra, các bạn cũng nên chú ý về cái tiêu chí AACC mà VinUni luôn nhấn mạnh. Bài luận văn sẽ là sự mở rộng của những gì mình đã viết trong CV. Personally thì mình recommend mọi người suy nghĩ hoàn thiện trước cái ý tưởng của mình trước khi bắt đầu viết. Và khi có ý tưởng và hoàn thiện luận văn thì việc viết CV, việc điền CV sẽ dễ hơn rất nhiều và tiết kiệm rất nhiều thời gian. Ngoài ra, sự xuất hiện của AACC cần có tính liên kết cực kỳ cao. Đối với mình, Aspiration sẽ đặt ra những mục tiêu mà Creativity, Ability và Commitment sẽ phải tìm cách vượt qua. Và vì thế thì có được Aspiration hay là một tiêu chí cực kỳ quan trọng, và mình thật may mắn khi tìm thấy kim chỉ nam từ câu hỏi của anh Kiệt đã đặt ra 2 năm trước. Cảm ơn các bạn đã xem hết phần workshop của mình. Viết luận xong thì CV cũng đơn giản. Mình sử dụng template mà VinUni cung cấp và gặp một số khó khăn nhỏ trong việc điền hết thông tin. Template VinUni sử dụng các table trong Word và ấn một số đường trong bảng. Các bạn sử dụng template nên toggle hiện hết các đường của bảng để có thể điều chỉnh tùy ý. Mình nộp đơn vào ngày 12 tháng 1, 3 ngày trước deadline kỳ early. VinUni đồng thời cũng rất cảm ơn các quý vị phụ huynh và các em cũng. Mình nhận được mail sau 1 tháng chờ đợi, tính cả 2 tuần nghỉ Tết. Mình phỏng vấn ngày 28 tháng 2. Theo những kinh nghiệm mình đã đọc được trên Facebook, mình nên chuẩn bị những câu hỏi thông thường liên quan đến bản thân, những mục tiêu và những mong muốn về ngành mình sẽ chọn. Trước ngày phỏng vấn 2 ngày, mình còn được mock interviews bởi các anh chị VinUnians đi trước. Những góp ý của anh chị thật sự có ích và đã giúp mình hoàn thiện phần chuẩn bị hơn. VinUni rất chú trọng các mục tiêu mà các ứng viên tự đặt ra cho bản thân. Mình chuẩn bị một số mục tiêu cho 5 năm sắp tới và một số mục tiêu ngắn hạn hơn khi mình trở thành một VinUnian. Đối với một số ứng viên khác, mình nghe nói rằng sẽ có một số câu hỏi chuyên ngành. Vì mình có nguồn kiến thức khá vững nên mình tự tin vào phần này và các giáo sư cũng không hỏi đến. Các bạn có mong muốn vào The College of Engineering and Computer Science cũng như ngành khoa học máy tính nên ôn các kiến thức cơ bản về cấu trúc dữ liệu và giải thuật DSA. Sau mỗi phần phỏng vấn, các giáo sư sẽ lắng nghe những câu hỏi từ các ứng viên. Những câu hỏi hay sẽ là một điểm cộng lớn mà mọi người nên chú ý đến. Actually, I'm recording this video to talk about my trip to Hanoi in order to attend the ceremony provided by the Vinh University. Thinking about what will happen in the morning, what will I do in the ceremony. The purpose of going here today is more about networking and chatting with the professors that interviewed me, and I think that's the main goal. And also, I want to see the goals, the perspective, and the ways that the university and its department of computer science is heading towards. I'm pleased that this trip will be a good way to convince me to go study at Vinh University. It's 11:30 p.m. and there's nothing better than eating at night, so I brought an egg. By the way, the egg is really yummy. I'm walking, and there goes Vinh University. There goes the whole Vinh Uni, what the hell. Gee, great. Yay.
Actually, now I'm going to the front in order to take some pictures. And there's a I love the uni sign, but I don't really know. The meeting between the professors and the students is so long, therefore we can't go on a full campus tour. So I'm check in the entrance, and then I go to the basketball court. Hello, I'm at Vinh Uni, and I'm currently recording at 0.5x, therefore I can't see what my face sounds like. The basketball court looks so cool, but I don't have the time to play with it. So I came back from a 2-day trip to Hanoi, and this is the result. It got some scratches because I put it in my backpack and I have to squeeze it because I do not have the room. And also there's a certificate for, let me see, some scholarship awards. I've read a post on Threads about how a participant unboxing wrong, so I have to watch this video. Voila! And that's some postcards and a letter. Is a hat? Maybe not. I don't really know. And also there's something around here. I choose Vinh Uni for the Vinh Union to be some of the most silly things that I have ever seen. So I also got a board for being eligible for the 100% tuition fee. I really like the value of the scholarship, 3 billion Vietnam dong, and I like the name on it. I had to bring it onto the airplane, and people look at me in weird ways because this board looks so big. But anyway, I have something to brag about and post on YouTube, and I will put it in my closet.